Trong phòng bệnh bệnh viện, Vương Thục Trân 70 tuổi đang lặng lẽ nằm trên giường. Ánh mắt trống rỗng, ánh nhìn tuyệt vọng, lặng lẽ rơi những giọt nước mắt. Mà ở ngoài hành lang, đám con cái của bà đã cãi nhau đến mức không thể hòa giải. Con cái gà đi như bát nước đổ đi. Lúc trước khi chia ra tài tôi chẳng được cái gì. Giờ bà già này bị ung thư phổi giai đoạn cuối, thì các người lại nhớ đến tôi à? Chẳng phải quá nực cười sao? Tiền không có, mạng thì có một. Các người muốn chữa hay không tùy. Trương Kiến Hoa, có giỏi thì chị nói lại lần nữa xem. Mẹ là mẹ của một mình tôi chắc. Bà ấy để chị thiếu ăn hay thiếu mặc à? Loại lời đại nghịch bất đạo này mà chị cũng nói ra được. Rốt cuộc có còn là người nữa không? Hừ, ngày xưa lúc bố còn sống, ngoài việc giúp đỡ đám anh em của ông ấy ra, thì còn hơi để ý đến cảm nhận của chúng ta một chút. Nhưng từ khi bố mất đến giờ, mẹ chỉ hận không thể viết hai chữ thiên vị lên mặt thôi. Vợ của anh, Lã Tiểu Mạn, từ lúc gả vào nhà họ Trương, đã đi làm ngày nào chưa? Chẳng phải đều dựa vào sự cứu tế riêng của mẹ sao? Bà già này xảy ra chuyện ở nhà anh còn muốn bắt chúng tôi chịu tiền à? Không đời nào. Chị Tư, chị bị câm rồi à? Quen mắt họ đã đối xử với chúng ta thế nào rồi sao? Anh ba Trương Kiến Danh suy nghĩ một lát, thấp giọng đáp lại. Lúc trước mẹ đưa tiền đền bù giải tỏa cho các người, chẳng phải đã thề thốt rồi sao? Sau này sẽ là anh ba phụng dưỡng tuổi già. Đâu thể nào nhà lớn thì ở, tiền thì vẫn cứ giữ, lại muốn làm kẻ vắt cổ chảy ra nước không chịu bỏ một xu. Tôi nể tình bà ấy có công sinh dưỡng, nhiều nhất là bỏ ra 10.000. Sau chuyện này, bà ấy mất hay còn chẳng liên quan gì đến tôi. Nói xong, Trương Kiến Danh rút từ trong túi ra một sấp tiền nhân dân tệ, tiện tay ném xuống đất. 10.000 đồng mà anh định bố thí cho kẻ ăn xin chắc. Mẹ chúng ta bị ung thư phổi đấy. 10.000 đồng thì giải quyết được cái gì chứ? Nếu đã không cần, vậy thì thôi. Lúc này người anh cả vẫn ngồi trên ghế băng không lên tiếng. Trương Kiến Quốc mới mở lời. Tôi đã bàn bạc với chị dâu các cô chú rồi. Trong tay chỉ có 20.000 thôi, số còn lại không đào đâu ra được nữa. Lão Lục, chú đừng có đứng thẫn thờ ở đó, chú nói một câu đi. Đúng đấy, nhà họ Trương chúng ta chỉ có chú út là có tiền đồ nhất thôi. Chút tiền viện phí này của mẹ, đối với chú chỉ là chín trâu mất một sợi lông. Hay là chú lo hết đi, coi như giảm bớt gánh nặng cho mấy anh chị em chúng tôi. Từ lúc chú út Trương Kiến Nghiệp đến bệnh viện, điện thoại của chú chưa từng ngừng reo. Chú cứ liên tục nhấn cúp máy. Hiện giờ chú là một doanh nhân nổi tiếng, được vô số người săn đón. Nhưng duy chỉ có nhà họ Trương là chú không muốn dính dáng một chút nào. Chị dâu ba, bao nhiêu năm không gặp, chị vẫn khéo mồm khéo miệng như vậy. Nếu không sao có thể dỗ dành mẹ đến mức quay mòng mòng, sẵn lòng làm bảo mẫu cho các người cả đời chứ. Tôi quả thật không thiếu tiền, nhưng không có nghĩa là tôi sẵn lòng bỏ ra thay các người. Các người đã chiếm bao nhiêu lợi lộc từ chúng tôi, có phải ngay cả bản thân cũng quên rồi không? Cần tôi giúp các người nhớ lại một chút không? À, tôi nghe nói con trai chị bây giờ đang cạnh tranh với người ta, sắp thăng tiến. Chị đoán xem nó có cơ hội không? Lã Tiểu Mạn đứng thẳng người lại, ngực thắt lại, nhìn Trương Kiến Nghiệp với vẻ đầy cảnh giác, không dám nói thêm lời nào nữa. Trương Kiến Nghiệp rất hài lòng với biểu hiện của chị ta, lười phải nói nhảm với chị ta thêm, dứt khoát nhìn sang anh cả. Nếu cả nhà góp sức, tôi tự nhiên sẽ không thiếu một xu một hào. Nhưng tôi thấy chị Tư chị Năm đều không bằng lòng. Vậy thì thôi đi, dù sao cũng là giai đoạn cuối rồi, chữa hay không chữa thì có gì khác nhau đâu. Ra đi sớm thì siêu thoát sớm. Trương Kiến Quốc vốn đang xòe lòng bàn tay ra, từng chút một nắm chặt lại thành nắm đấm. Anh thực sự không thể tưởng tượng nổi, đám em trai em gái của mình lại có thể nói ra những lời như vậy. Nếu các người đã không muốn, thì dù tôi có phải dốc hết vốn liếng, tôi cũng không thể dương mắt nhìn mẹ mất được. Tiếp đó biểu cảm của mọi người mỗi người một vẻ. Không ai nói thêm lời nào nữa. Lòng Vương Thục Trân đau đớn như bị ngàn đao cứa vào. Con trai cả Trương Kiến Quốc là đứa kém cỏi nhất trong đám con cái, nhưng cũng là đứa hy sinh nhiều nhất. Con dâu cả vốn là cô gái nông thôn gả đến, cần cù chăm chỉ chăm sóc bà và ông nhà bao nhiêu năm nay. Vậy mà bà lại một mực ghét bỏ. Đúng là đáng đời, lúc trước đúng là mù mắt rồi. Bỗng nhiên ở hành lang truyền đến tiếng bước chân dồn dập. Anh rể hai, anh rể hai, sao anh lại tới đây? Dù vợ của Triệu Thiết Trụ là Trương Kiến Bình đã mất nhiều năm, nhưng anh không vì thế mà xa lánh nhà họ Trương. Lúc đó Trương Kiến Bình còn sống, anh vẫn là cảnh sát ở đồn công an. Nay anh đã là lãnh đạo ở cục thành phố. Nghe nói mẹ bệnh, tôi qua đưa ít tiền. Tôi đã sắp xếp xong các mối quan hệ rồi, cứ điều trị trước, những chuyện sau này tính sau. Anh cả, gặp vấn đề thì giải quyết vấn đề. Tiền bạc là vật ngoài thân, chỉ cần người còn sống thì sẽ tốt hơn bất cứ thứ gì. Lần này Trương Kiến Quốc không thể kìm nén được cảm xúc nữa, bật khóc nức nở.
Thiết Trụ ơi, Kiến Bình đã đi bao nhiêu năm rồi? Cậu không cần phải giúp nhà chúng tôi nữa đâu. Nhà họ Trương nợ cậu nhiều quá. Cậu bảo tôi phải trả thế nào đây? Tại hiện trường, ngoại trừ Trương Kiến Hoa ra, tất cả đều chìm vào đau thương. Bọn họ không ai là không nhớ lúc Trương Kiến Bình còn sống. Khi Vương Thục Trân nghe thấy ba chữ này, trong miệng vẫn cứ lẩm bẩm mãi. Kiến Bình, Kiến Bình, con gái ngoan của mẹ. Nếu con mà còn sống, mẹ nhất định sẽ không rơi vào kết cục như thế này. Là mẹ có lỗi với con. Đều là lỗi của mẹ. Vương Thục Trân đã hạ quyết tâm trong lòng. Bà không chữa nữa. Bà muốn lên trời tìm Kiến Bình, cầu xin con bé tha lỗi cho mình. Có sự xuất hiện của Triệu Thiết Trụ, mọi người dù có không vui cũng chỉ dám giận mà không dám nói. Nhưng anh dù sao cũng là người ngoài, nhiều chuyện không tiện can thiệp vào. Triệu Thiết Trụ dặn dò xong những việc sau đó, liền vội vàng rời khỏi bệnh viện. Chị hai đã mất bao nhiêu năm rồi mà còn thật sự coi là anh rể chúng ta chắc. Chẳng qua chỉ làm cái chức lãnh đạo quèn thôi sao, có gì ghê gớm đâu chứ. Bà già này đã là giai đoạn cuối rồi, căn bản không có việc gì phải điều trị cả. Dù sao tôi cũng không bỏ tiền ra đâu. Các người thích làm gì thì làm. Cứ như vậy, đám con cái của Vương Thục Trân lần lượt ra về. Chỉ còn lại Trương Kiến Quốc. Mẹ, đừng lo, có Thiết Trụ ở đây rồi. Họ có không muốn đến mấy cũng sẽ phải bỏ tiền ra chữa bệnh cho mẹ thôi. Anh ba không nuôi mẹ cũng không sao. Con và Lưu Thúy nhất định sẽ chăm sóc mẹ thật tốt. Mẹ đói rồi phải không? Con xuống lầu mua cơm cho mẹ nhé. Khóe miệng Vương Thục Trân nở một nụ cười bất lực. Bà từ từ giơ tay lên, nhẹ nhàng vuốt ve gò má đen sạm của con trai cả. Kiến Quốc, mẹ biết con hiếu thảo, là mẹ đã làm khổ con. Con và Lưu Thúy đều là những đứa trẻ ngoan. Mẹ đừng nói nữa. Chỉ cần có mẹ ở đây thì cái nhà này sẽ không tan rã đâu. Lúc bố đi con đã hứa với ông ấy rồi, nhất định sẽ phụng dưỡng mẹ thật tốt. Vài phút sau, Trương Kiến Quốc sải bước đi ra ngoài. Trong lòng anh thầm nghĩ, dù tương lai có khó khăn đến mức nào, anh đã nỗ lực hết mình thì sẽ không hối hận. Vương Thục Trân nhìn căn phòng bệnh vắng vẻ, cầm lấy chai thuốc trừ sâu đã chuẩn bị từ trước, không chút do dự đổ vào trong miệng. Bà hận mình có mắt như mù, hận mình đã không giữ bát nước cho bằng. Nếu như có một cơ hội nữa, bà nhất định sẽ không như thế này. Còn về đám con bất hiếu kia, đều bay mau hết đi. Rất nhanh một cơn buồn ngủ ập đến. Vương Thục Trân nhắm chặt đôi mắt lại. Đại não Vương Thục Trân đứng máy. Bà nhớ rõ ràng mình bị ung thư giai đoạn cuối. Ngoài con trai cả và con rể thứ hai ra, thì chẳng có ai sẵn lòng bỏ tiền chữa trị cho bà. Vương Thục Trân liếc nhìn tờ lịch treo trên tường. Trên đó viết rõ ràng ngày 13 tháng 4 năm 1977. Bà vậy mà đã trọng sinh về 30 năm trước. Không chỉ ông nhà chưa mất, mà ngay cả Kiến Bình cũng vẫn còn sống. Bố, mẹ, Dương Út dẫn theo mấy người anh em tìm đến tận nhà rồi. Kiến Bình, mẹ nhớ con chết mất thôi. Kiến Bình, đều là mẹ không tốt. Đều là mẹ không tốt. Trương Kiến Bình hoàn toàn không biết chuyện gì đã xảy ra, đứng ngơ ngác tại chỗ. Cô em chồng Trương Nguyệt Mai khắp người đầy vết thương. Thấy Vương Thục Trân và con gái đang diễn cảnh tình mẹ con thì tức đến nghiến răng nghiến lợi. Chị dâu cả, chị làm cái gì vậy hả? Bây giờ đang bàn chuyện của nhà em mà. Chị không thể lát nữa mới nói chuyện với Kiến Bình được à? Lát nữa Lưu Bưu dẫn người vào, chị và anh cả phải bảo vệ em đấy. Nếu không thì anh ta sẽ tác động đến mức em đang sốt mất. Nghĩ đến đây, Vương Thục Trân lập tức nói, đến đồn công an tìm Thiết Trụ, nói là có người đến nhà gây rối. Mẹ xem ai dám tác động vật lý ở đây. Chị dâu cả, chị vậy mà lại định báo cho Thiết Trụ sao? Đây có phải chuyện hay ho gì đâu. Để người ta biết được chẳng phải sẽ cười thối mũi chúng ta sao? Chỉ cần có chị và anh cả ở đây là được rồi. Lưu Bưu nghe lời hai người nhất mà. Trương Việt Tiến định nói gì đó, nhưng khi thấy ánh mắt sắc lạnh của Vương Thục Trân, ông theo bản năng rụt cổ lại. Nghe lời chúng tôi nhất à? Câu này không sai. Lần đầu tiên nó ra tay tác động cô. Cô vì muốn nó nguôi giận đã lén lấy từ nhà tôi đi 20 quả trứng gà. Lần thứ hai nó tác động vật lý cô. Cô vì muốn nó nguôi giận đã từ nhà tôi mang đi 5 cân gạo. Những chuyện như vậy tháng nào cũng xảy ra. Nên lần này nhà cô lại thiếu cái gì rồi? Chẳng lẽ là muốn chúng tôi sắp xếp công việc cho thằng Cường à? Chúng tôi không làm được đâu. Nghe đến đây, Trương Nguyệt Mai hít một hơi khí lạnh. Cô ta hoàn toàn không ngờ Vương Thục Trân lại mới lông tìm vết, nhắc lại những chuyện nát bét trước kia, còn đoán trước được kế hoạch của cô ta và Lưu Bưu.
Cô Út, không phải là bị mẹ cháu nói trúng rồi chứ? Chưa nói đến việc cháu và cô Năm còn chưa đi làm. Chị dâu cả và chị dâu ba cũng đang thất nghiệp. Dựa vào cái gì mà phải giúp nhà cô chứ? Có phải cô đã nắm thóp được tính cách của bố cháu? Giúp nhà cô đến mức quen tay rồi không? Sau này chuyện của nhà cô bớt sang nhà cháu mà nói đi. Nghe thấy lời này, Trương Nguyệt Mai vốn đang ôm một bụng tức, đang lo không có chỗ trút giận, bèn tóm lấy Trương Kiến Nghiệp định ra tay tác động. Không ngờ bị Vương Thục Trân cản lại, còn bị bà vả cho một bạt tai thật mạnh. Vương Thục Trân, chị dám đánh tôi à? Vương Thục Trân, chị mẹ nó dám đánh tôi à? Chưa đợi cô ta nói xong, Trương Nguyệt Mai lại bị vả thêm một cái thật mạnh nữa. Đánh thì cũng đánh rồi, còn phải chọn ngày lành tháng tốt nữa chắc. Bởi vì Trương Nguyệt Mai chị được cho mặt mũi quá nhiều rồi, nên tưởng bà già này dễ bắt nạt à? Con dám động tay động chân với con trai tôi? Nằm mơ đi. Lúc này Trương Kiến Quốc và Trương Kiến Quân vừa mới đi làm về, đã nhìn thấy cảnh tượng này. Trương Kiến Quân đứng đơ người tại chỗ mãi không tỉnh táo lại được. Anh cả, có phải em đang nằm mơ không? Mẹ và cô Út đang xử nhau kìa. Anh đánh em một cái thử xem. Ôi trời, đau quá, anh đánh thật à? Vậy nói như vậy là mẹ thật sự giận rồi à? Bà ấy thế mà lại đánh cô Út. Hai anh em không dám đi vào, lén gọi vợ mình và Trương Kiến Hoa ra ngoài. Này, mẹ chúng ta bị làm sao vậy? Em cũng không biết nữa. Em đang nấu cơm trong bếp thì nghe thấy tiếng cô Út khóc lóc chạy đến nhà mình. Lúc đầu vẫn còn bình thường, không biết sao lại làm mẹ nổi giận lôi đình như thế. Đáng đời. Anh cả, anh không thấy đâu. Cô Út còn định tác động cả Kiến Nghiệp nữa đấy. Dựa vào cái gì mà bắt nạt người nhà mình chứ? Lần nào cô ta bị Lưu Bưu Tần cũng chạy sang nhà mình than vãn. Không nói đến việc bắt bố mình ra mặt giúp, mà còn phải tốn cả đồ ăn lẫn tiền bạc nữa. Em thấy mẹ nói đúng rồi đấy. Lần này bọn họ vì chuyện công việc của thằng Cường. Như vậy sao mà được? Anh và chú Út còn chưa có việc làm nữa mà. Sao chuyện gì cũng cứ phải vơ vào cho nhà họ hết vậy? Chẳng phải sao? Lớn tướng rồi mà chỉ biết hút xì dâu nhà chúng ta thôi. Tính cách của bố anh còn không hiểu à? Chắc chắn cô Út chỉ cần khóc lóc rồi, đòi thắt cổ là bố sẽ nóng đầu lên, rồi lại đồng ý với họ cho xem. Là người không chịu nổi nhất khi thấy bố không vui. Có khi nào mọi người hàng xóm láng giềng ơi ra đây mà xem. Đây chính là cô em chồng không biết xấu hổ của tôi đây. Suốt ngày bị đàn ông trong nhà tác động không nói, hãy chịu chút uất ức là lại bắt người đàn ông của tôi ra mặt. Mọi người nhìn vết sẹo ở khóe mắt của Việt Tiến xem, đều là do tên trò mà Lưu Bưu dùng đồ chọi vào đấy. Hôm nay nó không đến thì tốt nhất hãy mà bước chân vào cửa nhà tôi, xem tôi xử lý nó thế nào. Nói xong Vương Thục Trân quay sang nhìn con trai Út. Vào bếp lấy cái dụng cụ ra đây cho mẹ. Còn nữa, đàn ông trong nhà này bay màu hết rồi à? Không biết cầm đồ chơi lên hay sao? Cái hạng gì không biết. Con dám động tay động chân với con trai tôi. Loại như cô mà cũng xứng à? Trương Nguyệt Mai ngây người ngồi trên mặt đất. Cô ta cảm thấy cảnh tượng trước mắt cứ như đang nằm mơ vậy. Vương Thục Trân điên rồi sao? Bà ta không chỉ ra tay đánh mình, mà còn định cầm dụng cụ nữa. Trương Nguyệt Mai càng nghĩ càng thấy uất ức. Cô ta đứng dậy lao vào trong nhà gào thét. Trương Việt Tiến, anh là đồ phế vật à? Mặc kệ mụ đàn bà điên này đánh em gái anh, mà anh không có một chút phản ứng nào sao? Chuyện này mà để mẹ và các anh khác biết được, anh đoán xem họ sẽ làm gì? Anh quên rồi sao? Mẹ đã dặn thế nào rồi à? Bảo anh phải giúp đỡ em thật nhiều. Đừng nói là đưa cho em ít trứng gà hay gạo. Cho dù có đưa hết tiền cho em, thì đó cũng là lẽ đương nhiên thôi. Nhà em có 3 đứa con trai, 1 đứa con gái đều chưa có việc làm. Nhà anh có bao nhiêu người đi làm như thế? Giúp một chút thì đã làm sao? Trương Việt Tiến, anh đúng là đồ ăn cháo đá bát. Ích kỷ chỉ biết bản thân, hoàn toàn không bằng đến sống mất của anh em mình. Trương Việt Tiến bị chất vấn đến mức mặt lúc xanh lúc trắng. Vừa nghĩ đến những lời mẹ đã nói, ông theo bản năng nhìn lén về phía Vương Thục Trân. Nào ngờ đối phương đã cầm một khúc gỗ bên cạnh lên, không nói một lời liền ném vút đi. Trương Nguyệt Mai còn chưa kịp né tránh thì trán đã bị trúng một đòn đau điếng. Cô ta chỉ nghe thấy một tiếng bốp. Trước mắt trời đất quay cuồng, hai chân bủn rủn. Ai đấy, đứa nào mẹ nó dám tác động vợ tao? Chán sống rồi à? Trương Nguyệt Mai thấy người đàn ông của mình đến, lập tức như có chỗ dựa, ủ rũ nói, Lưu Bưu, chị dâu cả, chị ta bắt nạt em, người ta nói chị dâu cả như mẹ. Vậy mà chị ta không những không an ủi em, lại còn nhắc lại chuyện cũ. Lúc nào cũng bảo là chúng ta chiếm lợi lộc của nhà chị ta. Chị ta gả cho anh cả em thì chính là người của nhà họ Trương rồi. Giúp em một chút thì làm sao? Hơn nữa chỉ riêng tiền lương của chị ta và anh cả, mỗi tháng đã hơn 100 đồng rồi. Kiến Quốc, Kiến Bình, Kiến Quân, Kiến Danh đều có công việc, điều kiện tốt như vậy, chưa bao giờ mới hết tiền chứ. Cái gì? Anh cả, chuyện là thế này sao? Đã nói với các người bao nhiêu lần rồi, có chuyện gì thì bình tĩnh mà nói. Việc gì phải động tay động chân?
Nhìn vết thương trên người Nguyệt Mai xem. Mau về nhà mà xử lý đi. Đừng có ở đây làm xấu mặt nữa. Sao hả Trương Việt Tiến? Cả nhà anh bắt nạt vợ tôi à? Mà định đuổi tôi đi như thế sao? Vừa rồi tôi đã nhìn thấy rất rõ ràng. Vương Thục Trân dùng gậy gỗ tác động vào đầu Nguyệt Mai. Trương Việt Tiến định nói thêm gì đó, nhưng lại bị Vương Thục Trân ngăn lại. Nếu không muốn ly hôn, thì im miệng lại ngay cho tôi. Ly hôn? Ai muốn ly hôn chứ? Cùng lúc đó, Trương Kiến Nghiệp đã cầm dụng cụ, tiện tay đưa đến trước mặt Vương Thục Trân. Mẹ, của mẹ đây. Chị dâu cả bị làm sao thế này? Còn cầm dụng cụ nữa. Ai biết chị ta bị lên cơn gì? Em bị chị ta dạy dỗ thảm hại rồi. Đến cả chuyện của thằng Cường còn chưa kịp nói, đã bị đuổi ra ngoài rồi. Anh cả, Nguyệt Mai là em gái ruột của anh. Sao anh có thể để Vương Thục Trân đánh cô ấy như thế? Em nể tình quan hệ của chúng ta nên sẽ không mách mẹ. Nhưng để bù đắp cho chúng em, anh nhất định phải sắp xếp công việc cho thằng Cường. Vương Thục Trân nhớ lại kiếp trước. Trương Việt Tiến chính là bị mẹ chồng tẩy não, khiến ông bao dung vô điều kiện và dung túng cho đám em trai em gái phía dưới. Từ khi Trương Nguyệt Mai gả cho Lưu Bưu, cứ dăm bữa nửa tháng lại bị đánh. Lúc đầu hai vợ chồng bà luân phiên khuyên nhủ, hy vọng hai người họ có thể sống tử tế, cùng nhau vun vén gia đình nhỏ. Còn vì thế mà tốn bao nhiêu công sức và tiền bạc. Nào ngờ hai người họ lại như nắm thóp được tâm lý của Vương Thục Trân và Trương Việt Tiến. Thấy Trương Nguyệt Mai chịu uất ức là nhất định sẽ chạy sang nhà bà, cũng từ đó mà vơ vét được không ít đồ đạc và tiền bạc. Quả đáng nhất chính là lần này Lưu Bưu thương lượng với họ không thành, liền xúi giục mấy người đàn ông bên cạnh vây lấy Việt Tiến. Tác động vật lý liên hoàn dẫn đến việc sau này một chân của chồng bà bị tác động đến gãy, để lại thương tật vĩnh viễn. Chỉ cần nghĩ đến những chuyện này, Vương Thục Trân liền cảm thấy lửa giận bừng bừng. Chỉ có chuyện này thôi đúng không? Đúng, chỉ có chuyện này. Chỉ cần anh chị đồng ý sắp xếp công việc cho thằng Cường, sau này tôi chắc chắn sẽ đối xử tốt với Nguyệt Mai, sẽ không bao giờ ra tay tác động cô ấy nữa. Dượng út, những lời như vậy chúng cháu nghe phát ngán rồi. Lần nào Dượng chẳng thể thốt như vậy. Nếu ông trời mà có mắt, thì Dượng đã bị sét đánh đằng suốt 800 lần rồi. Liệu còn có thể đứng ở đây không? Mấy lời ma quỷ lừa người này của Dượng cứ để dành mà nói cho cô út cháu nghe đi. Nhà cháu không quan tâm đâu. Lời vừa nói ra khiến đám hàng xóm xem náo nhiệt cười bò, cũng hùa theo nói phụ họa. Đúng đấy, đẻ bao nhiêu đứa con ra mà mình không tự nghĩ cách, chỉ biết tìm Việt Tiến và Thục Trân. Người ta nợ nhà anh chị chắc. Mày câm miệng lại cho tao. Trương Kiến Hoa, mày là cái đồ lỗ vốn, có tư cách gì mà chỉ trỏ ở đây? Đây trên đang nói chuyện mà còn dám xen vào. Đúng là đồ không có giáo dục. Cái hạng như mày thì cứ đợi mà thối giữ ở nhà đi. Chẳng ai thèm lấy mày đâu. Con cái tôi có gả đi được hay không, đến lượt anh quyết định chắc. Nhà tôi ngoại trừ Kiến Bình và Thiết Trụ ra thì có 5 người đang đi làm, cộng thêm cả họ nữa là 7 người. Đừng nói là nuôi Kiến Hoa và Kiến Nghiệp, dù có thêm vài đứa nữa cũng không thành vấn đề. Ngược lại là cả nhà các người đều dựa dẫm vào một mình Trương Nguyệt Mai, chỉ biết ngửa tay xin tiền khắp nơi tìm người cứu tế. Không biết xấu hổ. Không phải muốn bàn chuyện công việc của thằng Cường sao? Được thôi, chị dâu cả, chị làm cái gì vậy? Chúng ta đều là người một nhà cả mà. Chị đừng có múa dụng cụ thế kia. Lỡ như làm ai bị thương thì biết làm sao. Đúng đấy, chị dâu cả như mẹ. Chị có đánh em vài cái cũng là lẽ đương nhiên. Chỉ cần chuyện của thằng Cường xong xuôi, đừng nói là bị vả vài cái, dù có bắt em quỳ xuống gọi chị là mẹ cũng được. Gọi mẹ à? Tôi không sinh ra nổi loại ngu xuẩn như anh đâu. Trước khi bàn chuyện công việc của thằng Cường thì còn một việc phải xử lý. Nếu không thì miễn bàn. Đừng nói một việc, dù 10 việc cũng được. Tôi biết ngay là anh cả và chị dâu thương Nguyệt Mai nhất mà. Trương Kiến Hoa không chịu nổi, định nói thêm gì đó. Cô Năm, cô đừng nóng vội. Em cứ thấy lời mẹ nói có ẩn ý gì đó. Bà ấy biết cô và lão Lục đều chưa đi làm, chắc chắn sẽ không đồng ý đâu. Hừ, bố mình chuyên cừu tè mấy người chú với cô út. Mẹ mình thì chỉ biết thiên vị một người. Cái nhà này làm gì còn chỗ cho tôi và lão Lục nữa. Tôi chỉ mong lập tức tìm được ai đó để kết hôn, mau chóng thoát khỏi nơi này. Vương Thục Trân gọi con trai út Trương Kiến Nghiệp lại gần. Sau đó bà nói thầm vào tai anh vài câu. Mẹ, làm như vậy không tốt lắm đâu. Cái thằng nhóc này, lời mẹ nói bây giờ không còn tác dụng nữa rồi hả? Bảo con đi thì cứ đi đi. Nhanh lên, nếu không hôm nay mẹ sẽ tác động vật lý cho gãy chân con luôn đấy. Để xem sau này con cưới vợ kiểu gì. Trương Kiến Nghiệp bị dọa cho một phen hù vía. Anh quay sang nhìn Trương Việt Tiến đang đứng bên cạnh. Ba,
Chuyện này không trách con được đâu nhé, đều là do mẹ bảo con làm như vậy đó. Một lúc sau, Trương Kiến Nghiệp từ trong nhà cầm một quyển sổ đi ra. Con vào đó làm gì vậy? Không đợi ông ấy nói hết câu, Trương Kiến Nghiệp nhanh chóng lấy quyển sổ kế toán ra, đưa tận tay cho Vương Thục Trân, rồi vội vàng chạy biến ra ngoài, sợ bị cha mình đuổi theo kịp. Ba ơi, chuyện này không liên quan đến con đâu, đều là do mẹ bảo con lấy đấy. Ba có gì thắc mắc thì cứ hỏi mẹ đi nhé, tuyệt đối đừng có tìm con đấy. Chị dâu, chị vẫn chưa nói rõ rốt cuộc là có chuyện gì mà. Không phải anh cả đang làm nhân viên kiểm định chất lượng ở nhà máy đường dây sao? Chỉ cần anh ấy thu xếp cho thằng Cường vào đó làm việc thì bảo bọn em làm gì cũng được hết. Thằng Cường năm nay đã 20 tuổi rồi, nếu mà vẫn không có công ăn việc làm thì con cái nhà lành nào thèm theo nó chứ. Muốn vào nhà máy đường dây làm việc hả? Được thôi, anh cả của cô bắt đầu đi làm từ năm 18 tuổi. Năm nay 41 tuổi, đã đi làm được 23 năm rồi. Tháng nào anh ấy cũng chu cấp cho cô. Trên đây ghi chép lại từng khoản một rất rõ ràng, bao gồm cả lúc cô kết hôn nữa. Mặc dù nhà tôi vừa bỏ tiền vừa bỏ công sức, nhưng cô vẫn không thấy thỏa mãn, lại còn lén lút tìm anh cả cô để đòi thêm không ít tiền. Đây là quyển sổ ghi chép lại. Chỉ cần cô hoàn trả lại hết những gì đã nợ chúng tôi trước đây thì tôi có thể cân nhắc việc tìm việc cho thằng Cường. Cái gì? Chỗ đó là bao nhiêu tiền chứ? Tôi đã tính toán rồi, tổng cộng là 978 đồng 3 hào 2 xu. Đã gần 40 tuổi đầu rồi, con trai cả cũng đã 20 tuổi rồi, mà lại nợ bà mẹ tôi nhiều tiền đến như vậy. Ai biết thì bảo là em gái của ba tôi, ai không biết lại còn tưởng là kẻ xin ăn đấy. Sao lại có thể không biết xấu hổ đến mức này chứ? Vậy mà vẫn còn mở miệng ra là đòi sắp xếp công việc cho thằng Cường, coi nhà chúng tôi là cái mỏ để đào chắc. Trương Nguyệt Mai vừa định mở miệng nói thì đã nghe thấy hàng xóm láng giềng bàn ra tán vào xôn xao. Đây mà gọi là họ hàng sao? Nếu tôi là họ thì tôi đã ngoan ngoãn trả lại tiền rồi, nếu không thì sớm đoạn tuyệt quan hệ cho rồi. Ai bảo không phải chứ? Cô em chồng của nhà họ, mỗi lần bị đánh là lại chạy đến đây, sau đó thì xách đủ thứ đồ đạc mang về nhà chồng. Biết đâu là đã bàn bạc với nhau từ trước rồi, cố ý diễn kịch cho Việt Tiến và Thục Trân xem thôi. Anh cả, Vương Thục Trân, hai người có ý gì đây? Không giúp thằng Cường tìm việc thì thôi đi, lại còn bắt đầu bới lông tìm vết nhắc lại chuyện còn anh nữa. Tự dưng anh ghi chép sổ sách làm cái gì chứ? Mọi người đều là người một nhà cả mà. Em Tiêu của anh ít tiền thì đã làm sao? Sau này thằng Cường có tiền đồ rồi, nó có thể quên được người bác cả như anh sao? Chắc chắn là nó sẽ phụng dưỡng cho hai người lúc tuổi già mà. Nghe thấy những lời này, Vương Thục Trần suýt chút nữa thì bật cười thành tiếng. Đến cả khúc ruột mình đẻ ra còn chẳng buồn phụng dưỡng mình nữa là. Ba con có thể trông chờ gì vào người ngoài sao? Anh cả, cái nhà họ Trương này rốt cuộc là do anh làm chủ, hay là do Vương Thục Trân làm chủ vậy? Em thấy chị ta chính là muốn dồn em đến đường cùng để em phải cứ nhất thiết phải để em ra đi trước mặt anh thì chị ta mới vừa lòng sao? Nếu như anh không đồng ý sắp xếp công việc cho thằng Cường thì em sẽ muốn đăng xuất để ăn vạ hả? Tuyệt đối đừng có ra đi ngay trước mặt tôi. Kìa, nhìn cái cây đằng kia xem Nguyệt Mai, tôi thấy vị trí địa lý ở đó cũng tốt lắm đấy. Biết đâu cô vừa mới buông xuôi ra đi thì Lưu Bưu đã cưới ngay một cô vợ trẻ về rồi, lại còn sinh thêm một đống con trai nữa đấy. Lưu Bưu không thể nhẫn nhịn thêm được nữa, hắn ta cầm lấy dụng cụ rồi tiến về phía Vương Thục Trân. Trương Việt Tiến, đây chính là thằng em rể quý hóa của ông đấy, không chỉ dẫn người đến nhà chúng ta gây chuyện, mà đứa nào đứa nấy trên tay cũng cầm theo đồ chơi nữa kìa. Ai biết thì tưởng là đến đón vợ, ai không biết lại tưởng là muốn hành hung người chị dâu như tôi đây này. Hôm nay tôi nói thẳng luôn ở đây, nếu như trả hết nợ thì mọi chuyện trước đây giữa chúng ta coi như xóa bỏ. Nếu như các người vẫn cứ ngoan cố không trả thì công việc của Trương Nguyệt Mai cũng coi như kết thúc rồi. Ai mà chẳng biết cậu ta chuyên môn đi muộn về sớm, ngày nào cũng bị lãnh đạo gọi lên nói chuyện. Tốt lắm. Trương Việt Tiến, nếu anh đã không quản được Vương Thục Trân thì đừng trách tôi không khách khí. Đừng có đứng được ra đó như mấy cây chè nữa. Không thấy những người này đang sỉ nhục chúng ta thế nào sao? Hôm nay nếu tao không đập nát cái nhà này của chúng mày thì tao không phải là Lưu Bưu nữa. Không sao đâu, Kiến Bình đã đi tìm thiết trụ rồi. Chẳng bao lâu nữa người của Ủy ban dân cư và công an sẽ đến đây thôi. Tôi cũng muốn xem thử xem, với hành sáu gây rối trật tự công cộng như các người thì họ sẽ xử lý như thế nào. Lưu Bưu đã không còn cái vẻ hung hăng như lúc nãy nữa, nhưng hắn vẫn cố chấp vươn cổ lên tỏ vẻ không phục. Vương Thục Trân, mụ đừng có mà ngậm máu phun người. Ta đã đánh mụ lúc nào chứ? Đó là do chưa kịp đánh thôi. Hàng xóm láng giềng xung quanh đây đều nhìn thấy hết rồi. Các người coi nhà tôi là cái chợ đấy à? Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Con để những người này cầm theo đồ chơi định hù dọa ai chứ? Thực sự tưởng bà già này sợ các người chắc. Một xu cũng không chịu bỏ ra mà còn muốn tìm việc cho Lưu Cường hả? Mơ Hạo đi, kể từ bây giờ mối quan hệ giữa Trương Việt Tiến và Trương Nguyệt Mai chấm dứt tại đây.
Ngay đúng lúc này, Trương Kiến Bình đã dẫn Triệu Thiết Trụ trở về. Phía sau bọn họ, còn có cả cán bộ của Ủy ban dân cư đi cùng nữa. Vương Thục Trân ở ngay trước mặt chủ nhiệm Vương đã vạch trần việc Trương Nguyệt Mai nói dối là bị chồng là Lưu Bưu bạo hành, để đến nhà mình vay tiền, ép cô ta phải trả lại tiền. Trương Nguyệt Mai vì muốn bảo vệ Lưu Bưu nên đã phủ nhận chuyện bị bạo hành và gom tiền để trả nợ. Mẹ không sao chứ? Có chuyện gì xảy ra vậy ạ? Đúng thế, chị dâu ơi, có chuyện gì thế? Chủ nhiệm, hắn ta là chồng của em chồng tôi. Hắn đã 5 lần 7 lượt bạo hành em chồng tôi. Lần nào bị đánh cô ấy cũng chạy đến nhà chúng tôi để lánh nạn. Tôi với tư cách là chị dâu của Nguyệt Mai chắc chắn là không thể khoanh tay đứng nhìn được. Chẳng qua là tôi chỉ nói vài câu thôi. Thế mà hắn đã dẫn một đám côn đồ đến nhà tôi gây rối rồi. Chắc là những người này chủ nhiệm cũng thấy quen mặt rồi chứ. Chủ nhiệm, sự việc không phải như vậy đâu ạ. Những vết thương trên người em đều là do em không cẩn thận va phải thôi. Không liên quan gì đến Lưu Bưu hết. Anh ấy là chồng của em mà. Sao có thể vô duyên vô cớ đánh em được chứ? Mọi người tuyệt đối đừng có bắt anh ấy đi mà. Cái gì? Nguyệt Mai? Vừa nãy cô đâu có nói như thế. Theo như ý của cô thì rất nhiều lần trước đây cô cũng đều là do không cẩn thận va vào đâu đó sao? Đúng vậy, hoặc là bị vấp hoặc là bị ngã thôi. Tuyệt đối không phải do Lưu Bưu đánh đâu. Cho nên mỗi lần cô tìm đến chúng tôi để than khổ, căn bản không phải vì Lưu Bưu đánh cô, mà là vì muốn chiếm hời của nhà chúng tôi, đúng không? Những năm qua cô lấy lý do bị Lưu Bưu bạo hành, nhiều lần hỏi xin tiền và đồ đạc của chúng tôi. Con luôn miệng nói rằng là để xoa dịu mối quan hệ của hai vợ chồng cô. Tổng cộng đã vay 978 đồng 3 hào 2 xu. Nếu tình cảm của hai người đã tốt đẹp như vậy rồi, thế thì số tiền nợ chúng tôi bao giờ mới trả đây? Trương Nguyệt Mai lúc này mới nhận ra cô ta đã rơi vào bẫy của Vương Thục Trân rồi. Nếu thừa nhận là Lưu Bưu đánh mình thì dựa vào vết thương trên người cô ta, hắn ta rất có khả năng sẽ bị bắt đi. Còn nếu không thừa nhận là Lưu Bưu đánh mình thì sẽ dẫn đến kết quả như bây giờ. Nếu cô ta không trả lại tiền thì không chỉ bị người đời phỉ nhổ vào mặt, mà khả năng cao là còn bị mất luôn cả công việc nữa. Cô Út, cô sao thế? Chị tìm Thiết Trụ và cán bộ Ủy ban dân cư đến đây đều là vì muốn tốt cho cô thôi mà. Cô là em gái của Việt Tiến, chúng ta đều là người một nhà cả. Cô nói có đúng không? Vậy thì số tiền này bao giờ cô mới trả được đây? Nguyệt Mai, chuyện này là cô sai rồi. Nếu như tình cảm giữa cô và Lưu Bưu không có rạn nứt thì tại sao cô lại 5 lần 7 lượt lấy lý do đó để lừa gạt anh chị cả của mình chứ? Em, hiện tại nếu chưa trả được thì cũng không sao. Tôi sẽ đến nhà máy nói chuyện với lãnh đạo của cô. Sau này toàn bộ tiền lương của cô sẽ được giao cho tôi để trừ nợ. Tôi vừa mới tính qua rồi. Một tháng cô được 40 đồng thì chỉ cần hơn 2 năm một chút là sẽ trả hết nợ thôi. Lưu Bưu vội vàng lên tiếng. Trong nhà chẳng phải vẫn còn 500 đồng đó sao? Mau mang ra trả cho chị dâu đi. Trương Nguyệt Mai đương nhiên là không cam tâm rồi. Cô ta vẫn còn định tìm cách để lấp liếm cho qua chuyện. Cô muốn giữ tôi hay là muốn giữ tiền đây? Chỉ cần công việc vẫn còn đó thì còn sợ không kiếm được tiền sao? Trong nhà chỉ còn có 500 đồng thôi. Bây giờ tôi đi lấy ngay đây. Số còn lại tôi sẽ sớm trả cho mọi người thôi. Lần này, ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía Vương Thục Trân, để xem bà ấy sẽ trả lời như thế nào. Cũng được thôi, dù sao thì ngày nào chưa trả hết nợ thì Lưu Cường cứ ở nhà mà chơi thôi nhé. Dù sao cũng mới có 20 tuổi mà. Cùng lắm thì đợi thêm 18 năm nữa rồi hãy đi làm, rồi hãy cưới vợ. Chỉ sợ cô gái nhà người ta chờ đến lúc ra đi cũng chẳng đợi được đến lúc đó đâu. Nhân lúc chủ nhiệm Vương đang có mặt ở đây, tôi về lấy tiền ngay đây. Trương Nguyệt Mai vừa đi vừa lẩm bẩm trong miệng. Không được, thằng Cường tuyệt đối không thể cứ ở nhà mãi như thế được. Nó phải đi làm, phải cưới vợ nữa chứ. Chỉ cần công việc ổn định là sẽ có tiền thôi. Cùng lắm thì sau này lại bảo anh cả bù đắp lại cho mình sao vậy? Mình không tin là anh ấy thực sự định đoạn tuyệt quan hệ với mình đâu. Trương Nguyệt Mai chạy một mạch về nhà. Mẹ, chẳng phải mẹ đến nhà bác cả rồi sao? Chuyện công việc đã giải quyết xong chưa mẹ? Nếu như con mà không có việc làm thì cái Huy chắc chắn sẽ chia tay với con mất. Trương Nguyệt Mai không thèm để ý đến con trai mà vội vàng lấy tiền rồi cuống cuồng chạy ra ngoài. Vốn dĩ trong nhà chỉ có 500 đồng thôi. Tôi vừa mới đi vay mượn thêm láng giềng một ít nữa. Chị kiểm tra cho kỹ đi, không thiếu một xu nào đâu, cũng chẳng thừa một đồng nào hết. Vương Thục Trân nhận lấy tiền rồi đếm từng tờ một. Sau khi xác nhận không có vấn đề gì mới nói với chủ nhiệm Vương. Chủ nhiệm, tiền đều ở đây cả rồi. Không thừa không thiếu. Vậy còn công việc của thằng Cường nhà tôi thì tính sao đây? Bao giờ mới có kết quả hả? Chị phải cho tôi một câu trả lời chính xác chứ. Trương Nguyệt Mai, đầu óc cô có vấn đề thì đi khám đi. Tháng 5 tháng 6 nhà tôi còn chưa có việc làm nữa kìa. Lấy tư cách gì mà đòi tìm việc cho con trai cô chứ? Chẳng lẽ cô định đem Lưu Cường sang làm con nuôi nhà tôi chắc? Cái đó tôi không gánh nổi đâu nhé.
Nhìn cái gì mà nhìn? Kể từ sau này nhà chúng tôi không hoan nghênh cô nữa đâu. Quan hệ của chúng ta chấm dứt tại đây. Trương Nguyệt Mai và Lưu Bưu nghe thấy lời Vương Thục Trân nói, vốn dĩ định bùng phát cơn giận trong lòng ra, nhưng khi nhìn thấy chủ nhiệm Vương và Triệu Thiết Trụ ở đó, thì lại đành phải nuốt ngược cơn giận vào trong. Được, tốt lắm, bây giờ tôi sẽ về tìm mẹ để mẹ đòi lại công bằng cho tôi. Tôi không tin là không có ai trị được các người. Nói xong, cô ta không thèm quay đầu lại mà bỏ đi luôn. Lưu Bưu lườm nguyết họ một cái sắc lẹm, rồi dẫn theo đám anh em của mình đồng loạt rời đi. Chị dâu, đừng lo lắng quá nhé. Thực sự có chuyện gì thì cứ đến Ủy ban dân cư tìm tôi. Tôi chắc chắn sẽ cố gắng hết sức để giúp chị giải quyết vấn đề. Chủ nhiệm Vương dặn dò vài câu đơn giản. Sau khi mọi người tiễn chủ nhiệm Vương đi rồi, thì nghe thấy Trương Kiến Quân bắt đầu nịnh nọt, mẹ ơi, hôm nay mẹ đúng là ai phong thật đấy.